Bạn đã bao giờ tự hỏi vì sao có những người luôn giữ được sự bình yên, điềm tĩnh trong tâm hồn, ngay cả khi đối mặt với nghịch cảnh? Tại sao họ luôn toát lên một năng lượng tích cực, khiến những người xung quanh cảm thấy dễ chịu, an lành? Điều gì tạo nên sự khác biệt đặc biệt ấy? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ khám phá bí mật về căn tu, một khái niệm sâu sắc trong Phật giáo, tiết lộ hành trình tu tập tâm linh đã kéo dài qua nhiều kiếp sống. Hãy xem đến cuối để không chỉ hiểu rõ về căn tu mà còn học được cách nuôi dưỡng tâm hồn để hướng đến sự bình an và giác ngộ. Và đừng quên để lại ý kiến cá nhân của bạn trong phần bình luận, cũng như nhấn like để lan tỏa năng lượng tích cực đến mọi người. Khái niệm căn tu gốc rễ của hành trình giác ngộ. Trong giáo lý Phật giáo, căn tu không phải là một sự ngẫu nhiên hay món quà trời ban. Nó được ví như một cái cây lớn với bộ rễ sâu cắm vào lòng đất, được vun bồi qua từng kiếp sống nhờ những hành động thiện lành và tu tập kiên trì. Căn, đây là gốc rễ, biểu tượng của nền tảng tâm linh. Những gốc rễ này được hình thành từ các hành động thiện lành, sự từ bi và lòng bao dung tích lũy trong quá khứ. Chúng chính là nguồn dinh dưỡng giúp tâm hồn vững vàng trước sóng gió cuộc đời. Tu là sự chỉnh sửa, thanh lọc tâm trí và hành động, giúp con người rũ bỏ những thói quen xấu, lòng tham, sân hận để hướng đến sự thiện lương, sáng suốt và trí tuệ. Sự kết hợp giữa căn và tu không chỉ tạo nên một con người có đạo đức mà còn giúp họ xây dựng nội lực mạnh mẽ, dễ dàng đón nhận những giá trị của giáo lý Phật Pháp. Họ như một chiếc thuyền đã được chuẩn bị sẵn sàng, chỉ cần gặp dòng nước hiền hòa sẽ nhanh chóng ra khơi đến bến bờ giác ngộ. Người mang căn tu thường thể hiện một lối sống đặc biệt. Họ không bị ràng buộc bởi vật chất, danh vọng hay những thăng trầm của đời sống. Sự thanh tịnh trong tâm giúp họ đón nhận mọi nghịch cảnh như một bài học, thay vì coi đó là khó khăn. Nhờ căn tu, họ dễ dàng lĩnh hội giáo lý Phật Pháp, biến lời dạy của Đức Phật thành hành động cụ thể trong đời thường. Căn tu không phải là sự ưu ái dành riêng cho một số người. Đây là kết quả của việc sống thiện lương qua nhiều kiếp, tạo nên phước báo mà mỗi người tự mình gieo trồng. Như một dòng sông, nó không ngừng chảy, mang theo dấu ấn của các hành động từ quá khứ, hiện tại và hướng đến tương lai. Bạn nghĩ rằng những gì chúng ta làm hôm nay có thể ảnh hưởng đến tương lai và kiếp sống sau không? Đừng ngần ngại chia sẻ suy nghĩ trong phần bình luận để chúng ta cùng nhau trao đổi. Những dấu hiệu nhận biết người có căn tu. Người có căn tu thường toát lên những dấu hiệu đặc biệt qua hình dáng, tâm tính và khả năng kết nối với thế giới tâm linh. Những dấu hiệu này không chỉ là biểu hiện bề ngoài mà còn phản ánh nội tâm sâu sắc, được tích lũy qua nhiều kiếp sống. Hình tướng đặc biệt. Theo Phật giáo, tướng mạo của một người không chỉ đơn thuần do di truyền mà còn là kết quả của nghiệp lành hoặc ác từ những kiếp trước. Ở những người có căn tu, các đặc điểm trên cơ thể thường mang những ý nghĩa sâu xa. 1. Đường chỉ tay hình chữ C. Đây là một trong những dấu hiệu hiếm gặp, thường xuất hiện trên lòng bàn tay của những người có lòng từ bi sâu sắc và sự bao dung rộng lớn. Hình chữ C được coi là biểu tượng của vòng tròn nhân ái, nơi tình yêu thương không có điểm dừng. Những người sở hữu đường chỉ tay này thường có xu hướng giúp đỡ người khác vô điều kiện, không toan tính thiệt hơn. 2. Nốt ruồi giữa trán, gần ấn đường. Đây là biểu tượng của trí tuệ và sự thanh cao. Người có nốt ruồi này thường nhạy bén trong việc phân biệt đúng sai, thiện ác. Họ không bị cám dỗ bởi danh vọng hay những giá trị phù phiếm, mà luôn hướng đến sự bình yên trong tâm hồn. Trong Phật giáo, vị trí này còn được xem là cửa sổ của trí tuệ giác ngộ, giúp họ dễ dàng tiếp cận giáo lý sâu sắc. 3. Ánh mắt trìu mến, khuôn mặt phúc hậu. Gương mặt của người có căn tu thường toát lên vẻ thanh tịnh, ánh mắt dịu dàng chứa đựng lòng từ bi và sự đồng cảm. Ánh mắt trìu mến như phản chiếu sự bình an trong nội tâm, giúp những người tiếp xúc cảm nhận được sự an lành. Năng lượng này không chỉ là biểu hiện tự nhiên mà còn là kết quả của một tâm hồn biết yêu thương, hiểu đời và không bị dao động bởi bon chen. Đã bao giờ bạn gặp một người mà chỉ cần nhìn vào ánh mắt hay nụ cười của họ, bạn đã cảm nhận được sự bình an chưa? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn trong phần bình luận. Tâm tính điềm đạm. Bên cạnh hình tướng, tâm tính của người có căn tu là một biểu hiện rõ rệt về nội lực bên trong. Luôn giữ được sự điềm tĩnh. Người có căn tu không dễ bị ảnh hưởng bởi những cảm xúc tiêu cực như nóng giận hay ganh đua,
Họ hiểu rằng sân hận không chỉ là gánh nặng cho tâm hồn mà còn tạo ra những nghiệp xấu, làm trì hoãn hành trình giác ngộ. Khoan dung và tha thứ. Họ luôn sẵn lòng tha thứ cho lỗi lầm của người khác, bởi họ nhận thức rõ rằng ai cũng có những khó khăn và góc khuất riêng. Việc không phán xét và đồng cảm với nỗi đau của người khác khiến họ trở thành chỗ dựa tinh thần đáng tin cậy. Tránh xa sự ganh đua. Người mang căn tu thường không tham gia vào các cuộc tranh đấu để đạt được lợi ích vật chất hay địa vị. Họ chọn cách sống hòa nhã, tập trung vào việc giúp đỡ người khác và nuôi dưỡng tâm hồn mình. Hãy chia sẻ, theo bạn, giữa việc giữ bình tĩnh và bộc lộ cảm xúc, điều nào khó khăn hơn? Đừng ngại để lại quan điểm cá nhân nhé. Khả năng tâm linh mạnh mẽ. Một dấu hiệu đặc biệt khác ở người có căn tu là khả năng tâm linh nhạy bén. Đây không phải là điều huyền bí hay mê tín, mà chính là sự kết nối sâu sắc giữa tâm hồn họ và nguồn năng lượng vũ trụ. Những giấc mơ đặc biệt. Người có căn tu thường mơ thấy hình ảnh về Phật Pháp, những biểu tượng linh thiêng hoặc các cảnh giới thanh tịnh và an lạc. Những giấc mơ này không chỉ phản ánh tâm thức mà còn là sự gợi nhắc về hành trình tâm linh từ các kiếp trước. Trực giác mạnh mẽ. Họ dễ dàng cảm nhận được nỗi đau hay sự khổ sở của người khác, từ đó phát sinh lòng từ bi và mong muốn giúp đỡ. Trực giác này cũng hướng dẫn họ trong những tình huống khó khăn, giúp họ lựa chọn đúng con đường phù hợp với đạo lý và giáo lý Phật Pháp. Nhạy cảm với không gian linh thiêng. Khi đứng trước những nơi như chùa chiền hay tượng Phật, họ thường cảm nhận được năng lượng bình an một cách rõ ràng. Sự nhạy cảm này không phải là yếu tố mê tín, mà là biểu hiện của một tâm hồn đã được thanh lọc qua nhiều kiếp. Kết nối giữa tướng mạo, tâm tính và tâm linh. Người có căn tu là sự hòa quyện giữa các yếu tố ngoại hình, nội tâm và khả năng tâm linh. Những đặc điểm này không chỉ giúp họ tỏa ra năng lượng tích cực mà còn là minh chứng rõ ràng về sự tích lũy phước đức từ nhiều kiếp trước. Việc nhận biết những dấu hiệu này không nhằm phân biệt hay đánh giá, mà là lời nhắc nhở rằng bất kỳ ai cũng có thể nuôi dưỡng căn tu của mình bằng cách sống thiện lành và tích cực. Hãy để lại ý kiến của bạn. Bạn nghĩ rằng chúng ta có thể rèn luyện để có những phẩm chất này hay không? Chia sẻ quan điểm trong phần bình luận nhé! Lối sống của người có căn tu sống bình an, hành thiện. Người mang căn tu luôn hướng đến một cuộc sống cân bằng giữa nội tâm và ngoại cảnh, chọn con đường giản dị nhưng đầy ý nghĩa. Cuộc sống của họ không bị cuốn theo dòng chảy của vật chất, danh vọng mà tập trung vào giá trị tâm linh và ý nghĩa thực sự của hạnh phúc. Để cao chữ tín, trụ cột của đạo đức và lòng tin. Chữ tín không chỉ là lời hứa mà còn là biểu hiện của nhân cách. Hành động đi đôi với lời nói, người có căn tu luôn giữ lời hứa, làm việc với tinh thần trách nhiệm và sự tận tâm. Họ hiểu rằng lòng tin của người khác là một tài sản vô giá và cần được bảo vệ bằng sự chân thành. Chữ tín trong mối quan hệ, trong giao tiếp, họ luôn minh bạch và trung thực, không lợi dụng lòng tin để trục lợi. Điều này giúp họ xây dựng được những mối quan hệ bền vững, đáng tin cậy. Tránh xa danh lợi, tìm kiếm giá trị thật. Người mang căn tu nhận thức sâu sắc rằng danh lợi, địa vị chỉ là tạm thời. Không chạy theo vật chất, họ chọn một lối sống giản dị, không bị cuốn vào vòng xoáy cạnh tranh để đạt được tiền tài hay quyền lực. Với họ, sự bình yên trong tâm hồn quan trọng hơn sự hào nhoáng bên ngoài. Ưu tiên giá trị nội tại thay vì tích lũy tài sản vật chất, họ tập trung vào việc phát triển tâm hồn, trau dồi trí tuệ và sống một cuộc đời ý nghĩa. Sống thiện lành, lan tỏa yêu thương vô điều kiện. Giúp đỡ không mong đợi đền đáp, người có căn tu luôn sẵn lòng giúp đỡ người khác, từ những hành động nhỏ nhặt như sẻ chia bữa ăn đến những việc lớn lao như hỗ trợ tinh thần. Lòng từ bi trong hành động, họ tránh làm tổn thương người khác, thay vào đó luôn tìm cách mang lại niềm vui và sự an lành cho mọi người xung quanh. Bạn đã từng gặp một người mà lối sống giản dị, đầy tình yêu thương của họ khiến bạn cảm thấy được truyền cảm hứng chưa? Hãy chia sẻ câu chuyện ấy với chúng tôi trong phần bình luận. Luật nhân quả và vai trò của căn tu hành trình gieo hạt và gặt trái. Phật giáo dạy rằng mọi suy nghĩ, lời nói và hành động của con người đều để lại dấu ấn, tạo nên nghiệp loại năng lượng vô hình quyết định hoàn cảnh sống hiện tại và tương lai. Người mang căn tu là những người thấu hiểu sâu sắc quy luật nhân quả, từ đó chọn cách sống cẩn trọng và thiện lành. Nghiệp thiện gieo trồng hạt giống của phước báo. Ý nghĩa của nghiệp thiện,
Từ những việc làm như giúp đỡ người khác, nói lời động viên hay sống trung thực, con người tạo ra những hạt giống tích cực cho tâm hồn mình. Hiệu ứng lâu dài, những hành động thiện lành không chỉ mang lại niềm vui trong hiện tại mà còn giúp tích lũy phước báo cho tương lai, giúp con người sống an lành và gặp nhiều may mắn. Nghiệp ác, những hạt giống của khổ đau. Hậu quả của hành động ác gây tổn hại đến người khác, dù là qua lời nói, suy nghĩ hay hành động, đều dẫn đến sự bất an trong tâm trí và hoàn cảnh sống. Bài học từ nhân quả, người hiểu rõ luật nhân quả luôn ý thức kiểm soát hành động, tránh xa sân hận, ganh đua và những suy nghĩ tiêu cực. Vai trò của căn tu trong việc thấu hiểu nhân quả. Nhạy bén với hậu quả, người mang căn tu nhận biết rõ ràng mối liên hệ giữa nhân, nguyên nhân và quả, kết quả. Họ không oán trách nghịch cảnh mà coi đó là bài học để sửa đổi bản thân. Chọn cách sống tỉnh thức, thay vì chạy theo những cám dỗ nhất thời, họ chọn hành động phù hợp với đạo lý, góp phần mang lại phước báo cho chính mình và xã hội. Theo bạn, có phải mọi việc tốt chúng ta làm đều sẽ nhận được quả báo tốt hay không? Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận nhé! Bài học từ căn tu tích lũy phước báo, sống đời ý nghĩa. Căn tu không chỉ là món quà từ những kiếp trước mà còn là một trách nhiệm mà mỗi người cần gìn giữ và phát triển trong hiện tại. Thông qua việc nuôi dưỡng tâm hồn và sống thiện lành, chúng ta có thể tạo nên những thay đổi lớn lao, không chỉ cho bản thân mà còn cho cả xã hội. Nuôi dưỡng tâm hồn, hành trình hướng nội. Thực hành thiền định, thiền giúp thanh lọc tâm trí, làm dịu những lo lắng, sân hận và hướng con người đến sự an lạc nội tâm. Buông bỏ ganh đua, người biết nhìn sâu vào tâm hồn mình sẽ nhận ra rằng ganh đua chỉ là gánh nặng và sự giải thoát nằm ở khả năng buông bỏ. Trân trọng những điều giản dị, thay vì chạy theo các giá trị vật chất, người nuôi dưỡng căn tu tập trung vào tình yêu thương, lòng biết ơn và sự hài hòa với thiên nhiên. Hành động thiện lành tạo giá trị từ những điều nhỏ bé. Làm việc tốt hàng ngày, một nụ cười, một lời động viên hay một hành động giúp đỡ nhỏ bé cũng có thể tạo nên sự khác biệt lớn. Những hành động này không chỉ mang lại niềm vui cho người khác mà còn tích lũy phước báo cho chính mình. Lan tỏa năng lượng tích cực, người sống thiện lành không chỉ thay đổi cuộc sống của bản thân mà còn góp phần xây dựng một cộng đồng yêu thương, hòa hợp. Ý nghĩa của căn tu trong đời sống hiện đại. Trách nhiệm với xã hội, việc sống thiện lành không chỉ giúp mỗi cá nhân hoàn thiện bản thân mà còn đóng góp tích cực vào sự phát triển của cộng đồng. Bài học cho thế hệ sau, bằng cách sống đúng với các giá trị đạo đức và tâm linh, chúng ta truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ tiếp tục gìn giữ và phát huy những điều tốt đẹp. Căn tu không chỉ là món quà từ quá khứ mà còn là trách nhiệm trong hiện tại. Mỗi người chúng ta đều có thể vun bồi căn tu bằng cách sống thiện lương, nuôi dưỡng lòng từ bi và trân trọng giá trị của cuộc sống. Hãy nhớ rằng, những gì chúng ta làm hôm nay sẽ định hình tương lai của chính mình. Nếu bạn đồng ý với những quan điểm này hoặc có góc nhìn riêng, hãy chia sẻ trong phần bình luận nhé. Đừng quên theo dõi kênh để nhận thêm nhiều nội dung ý nghĩa như thế này. Chúng ta hãy cùng nhau sống một cuộc đời ý nghĩa, gieo trồng những hạt giống tốt lành cho chính mình và cho cả thế giới.